Hễ chim bói cá mà thấy món khoái khẩu là mỏ kẹp chặt, ai nói gì cũng mặc. Dù anh Hai Sừng có trêu tới cỡ nào cũng quyết không nhả có chết cũng ôm mồi. Nhưng hễ được bế lên cái là khác liền, mặt tươi như vừa trúng vé số. Có lúc người ta chỉ muốn dỗ nó ngủ thôi, ai ngờ càng dỗ nó càng la to. La xong còn há mỏ diễn sâu nữa chứ. Bình thường để lấy lòng người yêu, chim bói cá sẽ chủ động ngậm cái đem tặng. Nhìn vô là thấy giống hệt cảnh anh này tặng quà để tán gái. Nhưng sự thật thì không đơn giản vậy đâu. Thật ra chim bói cá đực đang nói rằng em cứ yên tâm, anh nuôi được con. Vừa khoe kỹ năng kiếm ăn, vừa chứng minh bản thân là chồng quốc dân. Tặng cá không phải cho vui mà là lời hứa trọn đời.